Bạn có tin không? Một khoảng cách mà chim bay chỉ mất vài phút, những con người lại phải mất hàng giờ để đi vòng hơn 100 km. Một khoảng cách rất nhỏ nhưng lại là rào cản khổng lồ. Nhưng điều đó sắp kết thúc. Việt Nam đang chuẩn bị xây một cây cầu vượt biển khổng lồ, rút ngắn hành trình này xuống chỉ còn 10 phút. Đây là dự án cầu vượt biển Cần Giờ, Vũng Tàu trị giá 92.000 tỷ đồng. Cây cầu được kỳ vọng có thể thay đổi toàn bộ bản đồ kinh tế phía Nam. Nếu bạn xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh để đến Vũng Tàu, bạn sẽ phải đi hơn 100 km, mất từ 3 đến 4 tiếng. Nếu muốn nhanh hơn thì có chuyến phà biển này. Tuy nhiên, bạn cũng phải mất cả tiếng để chờ đợi phà. Đó là chưa kể, chuyến phà có thể bị hoãn nếu gặp thời tiết xấu. Nhưng nếu nhìn từ trên cao, khoảng cách thực tế chỉ bằng một phần nhỏ. Một nghịch lý đã tồn tại suốt nhiều năm, và nghịch lý này đang kìm hãm cả một vùng kinh tế, trở thành nút thắt cổ trai lớn cho phát triển khu vực ven biển phía Nam. Đây không chỉ là chuyện đi lại, đây là câu chuyện của logistics, của du lịch và phát triển đô thị. Hàng hóa không thể đi thẳng, chúng buộc phải đi vòng vèo một quãng đường dài hơn, kéo theo chi phí vận chuyển ngày một lớn hơn. Khách du lịch mất hàng giờ di chuyển để đổi lấy một hành trình kém trọn vẹn. Và Cần Giờ, dù nằm ngay sát thành phố Hồ Chí Minh, nhưng lại như bị tách khỏi dòng chảy phát triển. Gần về khoảng cách nhưng xa về kết nối, chính nghịch lý đó đã mở đường cho một ý tưởng táo bạo ra đời. Một tuyến vượt biển nối thẳng Cần Giờ với Vũng Tàu, chiều dài hơn 14 km với 6 làn xe, vận tốc thiết kế 80 km/h. Trong đó, phần cầu đường dài khoảng 11 km, còn phần hầm vượt biển dài 3,1 km, gồm phần chìm và hở. Phần chìm dài 2,1 km, hầm kín 390 m, hầm hở 610 m. Phần chuyển tiếp từ cầu xuống hầm sẽ được xây dựng 2 đảo nhân tạo, tổng vốn đầu tư khoảng 92.000 tỷ đồng. Dự án cầu đường vượt biển Cần Giờ, Vũng Tàu không chỉ giải quyết bài toán kết nối giao thông thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập, mà còn thể hiện quyết tâm kiến tạo hạ tầng mang tính biểu tượng, khẳng định khả năng làm chủ các công trình hạ tầng có hàm lượng khoa học công nghệ cao. Dự án giúp kết nối hướng trung tâm thành phố Hồ Chí Minh với khu trung tâm du lịch, kinh tế, văn hóa, hành chính đông dân ở hai bờ của vịnh Gành Rái, bao gồm Cần Giờ và Vũng Tàu. Theo chủ đầu tư của dự án là tập đoàn Vingroup, tuyến đường vượt biển có điểm đầu tại đường biển Đông 2, khu đô thị lấn biển Cần Giờ, xã Cần Giờ. Điểm cuối tại giao cắt giữa đường quy hoạch Mai Sao, Bến Đình và đường 30 tháng 4, phường Tam Thắng. Phương án này được đánh giá có nhiều ưu điểm như chiều dài ngắn nhất, giảm ảnh hưởng tới hoạt động của các luồng hàng hải, không ảnh hưởng đến hoạt động của sân bay theo quy hoạch. Dự án cầu vượt biển Cần Giờ, Vũng Tàu sẽ được khởi công ngay trong năm 2026 và hoàn thành đưa vào vận hành vào năm 2029. Khi hoàn thành, thời gian di chuyển giữa Vũng Tàu và Cần Giờ rút ngắn xuống chỉ còn 10 đến 15 phút, một con số gần như không tưởng. Nhưng xây dựng một cây cầu trên biển chưa bao giờ là dễ, và ở đây mọi thứ còn khó khăn hơn nhiều. Sông Thị Vải, Long Tàu, Đồng Tranh, 3 dòng sông lớn gặp nhau tại một điểm, dòng chảy cực mạnh, địa chất phức tạp, đáy sông sâu. Hơn nữa, đây là một vịnh dành cho tuyến hàng hải ra vào cảng lớn nhất Việt Nam, chiếm trên 70% sản lượng hàng hóa container xuất nhập khẩu qua cảng biển của cả nước. Vậy nên luồng này khá sâu, độ sâu trên dưới 10 mét, lại liên tục có tàu thuyền ra vào. Do đó một cây cầu bình thường là không đủ. Trước đây, người ta lo ngại về phương án xây dựng cây cầu vượt biển Bắc qua khu vực này. Chủ yếu là do cầu cần phải đạt tĩnh không đủ lớn để tàu thuyền trên 200.000 tấn có thể đi qua. Để giải quyết bài toán đầy thách thức này, các kỹ sư có thể sẽ phải kết hợp nhiều giải pháp cùng lúc. Trong đó, phương án khả thi nhất là sự kết hợp giữa một cây cầu dây văng vươn cao trên mặt biển và một đường hầm nằm sâu dưới lòng nước. Cầu dành cho những vùng nước nông, hầm mở lối cho những con tàu khổng lồ. Và đây có thể là cây cầu đầu tiên tại Việt Nam làm theo hình thức này. Hầm vượt vịnh Gành Rái có mặt cắt ngang rộng 35,1 m, trong đó 22,5 m bố trí 6 làn xe cơ giới hai chiều, mỗi lần rộng 3,75 m, phần còn lại dành cho lối thoát hiểm và giải an toàn. Hai đầu hầm có 2 đảo nhân tạo, đây là trạm dừng nghỉ, có công viên, bãi đỗ xe và các dịch vụ cần thiết. Hầm rim là loại hầm được thi công bằng cách đúc sẵn từng đốt hầm bằng bê tông cốt thép, sau đó được lai dắt ra vị trí xây dựng rồi đánh chìm xuống đáy, tạo thành một đường hầm liên tục.
sau khi lắp ghép hoàn chỉnh sẽ được gia cố bên trên để bảo vệ công trình. Trong khi đó, móng cầu phải được đóng sâu hàng chục mét xuống đáy biển. Vật liệu phải là loại có thể chống lại sự ăn mòn của nước biển để có thể tồn tại suốt hàng trăm năm. Rõ ràng, đây không chỉ là xây dựng, đây là một cuộc chiến với tự nhiên. Trên thế giới, những công trình như thế này chỉ xuất hiện ở một vài quốc gia như Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc. Mỗi dự án đều tiêu tốn hàng chục tỷ đô la và đòi hỏi công nghệ ở mức cao nhất. Nếu được xây dựng, đây sẽ là một trong những công trình tham vọng nhất Việt Nam. Những điều đáng nói nhất là những gì nó mang lại. Thời gian đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vũng Tàu chỉ còn tính bằng phút. Vũng Tàu có thể trở thành trung tâm du lịch lớn hơn nữa. Cần Giờ có thể lột xác thành một đô thị mới. Cảng Cái Mép Thị Vải kết nối trực tiếp với trung tâm kinh tế. Hàng hóa đi nhanh hơn, kéo theo chi phí giảm xuống, cơ hội tăng lên. Một trục kinh tế hoàn toàn mới có thể được hình thành. Nhưng mọi thứ đều có cái giá của nó, 92.000 tỷ đồng là một con số khổng lồ. Và khu vực này là vùng sinh quyển rất quan trọng. Một sai lầm nhỏ có thể để lại hậu quả trong nhiều năm. Đây không chỉ là bài toán kỹ thuật, mà còn là bài toán môi trường. Một bên là rủi ro, một bên là cơ hội. Một bên là thách thức khổng lồ, một bên là tương lai phát triển. Nếu thành công, đây sẽ là một trong những công trình vĩ đại nhất Việt Nam. Cùng với dự án này, tuyến đường sắt Bến Thành, Cần Giờ, cầu Cần Giờ và các dự án hạ tầng chiến lược khác đang đưa Cần Giờ từ vùng đất qua sông Phải Lụy Phà trở thành trung tâm hạ tầng và đô thị du lịch. Dự kiến sẽ đón khoảng 40 triệu lượt khách du lịch một năm. Một cây cầu không chỉ nối liền hai vùng đất mà có thể thay đổi cả tương lai. Và câu hỏi là Việt Nam có nên xây nó? Bạn nghĩ sao? Đây là bước tiến táo bạo hay một canh bạc quá lớn? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Và đừng quên subscribe kênh Hi-Tech Amazing để khám phá thêm những công trình vĩ đại nhất thế giới.